Chào mừng quý vị đến với bản tin thời sự quốc tế ngày 3 tháng 7 của FBNC với những tin tức nổi bật sau. Trước cáo buộc của Mỹ cho rằng Trung Quốc đang bí mật xây dựng hầm tên lửa, tờ Hoàn Cầu Thời báo vừa đăng một bài xã luận chứng minh tuyên bố này là vô lý. Tại sao vậy? Mặt khác, nguyên nhân gì khiến cho Hải quân Mỹ khai tử loại súng điện từ được xem là vũ khí tương lai sau khi đầu tư nửa tỷ đô la? Một số thông tin khác, máy bay Boeing lao xuống biển ngoài khơi Hawaii do trục trặc động cơ. Mỹ liệt thêm loạt quân chủ chốt quân đội Myanmar vào danh sách đen. Quân đội rời đi, Mỹ lên kế hoạch sơ tán khẩn cấp đại sứ khỏi Afghanistan. Liên quan đến thông tin về dịch bệnh, hãng tin TASS của Nga, biến thể Delta và Delta Plus không khác biệt nghiêm trọng. Tại Indonesia, số người chết vì Covid-19 cao kỷ lục, nước này liền tăng lực lượng kiểm soát các lệnh hạn chế xã hội. Cận cảnh núi lửa Thorn ở Philippines phun trào cục khói khổng lồ. Tất cả sẽ có trong bản tin của FBNC ngay sau đây. Mở đầu bản tin hôm nay sẽ là thông tin về cáo buộc của Mỹ cho rằng Trung Quốc đang xây dựng các hầm chứa tên lửa và tích trữ vũ khí hạt nhân. Bình luận về điều này, tờ báo Hoàn Cầu của Trung Quốc hôm 2 tháng 7 đã đăng một bài xã luận đáp trả. Theo đó, tờ báo cho rằng Mỹ muốn tạo áp lực dư luận và cản trở việc đất nước tỷ dân tăng cường khả năng răn đe hạt nhân. Hoàn Cầu còn nói nhiều lời cáo buộc mà Mỹ đưa ra đều dựa trên những lời đồn đoán. Như FBNC đã đưa tin, tờ Washington Post vừa qua đã đăng tải một hình ảnh chụp vệ tinh cho thấy Trung Quốc đang xây dựng ít nhất là 119 silo, tức là hầm chứa tên lửa đạn đạo liên lục địa trên sa mạc ở tỉnh Cam Túc. Đại diện Bộ Ngoại giao Mỹ sau đó lên tiếng lo ngại trước việc Trung Quốc đang tăng tốc tích trữ kho vũ khí hạt nhân của nước này. Theo Hoàn Cầu, lời cáo buộc trên là vô lý vì silo thường được sử dụng để chứa tên lửa xuyên lục địa nhiên liệu lỏng. Chúng thường có lực đẩy cao và tầm xa, có thể mang đầu đạn hạt nhân năng suất cao hơn. Trong trường hợp này, các hầm chứa sẽ giúp cho tên lửa rút ngắn thời gian phóng các tình huống khẩn cấp. Tuy nhiên, theo chuyên gia Jeffrey Lewis, người đã đưa ra kết luận trên tờ Washington Post lại cho rằng các hầm chứa ở Cam Túc là dành cho tên lửa đạn đạo xuyên lục địa DF-41. Theo Hoàn Cầu, trên thực tế DF-41 sử dụng nhiên liệu rắn và được lắp trên các phương tiện phóng có tính động cơ cao. Vậy liệu có cần thiết đặt chúng trong một silo hay không? Tờ Hoàn Cầu đặt nghi vấn. Cơ quan ngôn luận của Đảng Cộng sản Trung Quốc còn cho biết thêm, trên thực tế Mỹ có ít nhất là 450 silo, trong khi việc hiện đại hóa các silo là điều bắt buộc để xây dựng năng lực bộ ba hạt nhân, thì thường các quốc gia sẽ không công khai vị trí thật của các silo, tức là sẽ có silo thật và silo mồi. Theo Hoàn Cầu Thời báo, Trung Quốc cũng không ngoại lệ. Cũng liên quan đến cuộc chạy đua vũ trang khốc liệt trên thế giới, trong hơn một thập kỷ qua, Hải quân Mỹ đã đầu tư khoảng 500 triệu đô la nghiên cứu phát triển công nghệ súng điện từ Railgun, loại vũ khí có khả năng bắn ra những viên đạn với tốc độ siêu thanh. Thế nhưng theo Euro-Asian Times, dường như dự án nghiên cứu này đã đi vào ngõ cụt khi báo cáo mới nhất cho thấy cơ quan này không còn bổ sung ngân sách cho nó nữa. Là một khẩu súng điện từ, Railgun được cho là có thể bắn đạn với tốc độ Mach 7, tức là gấp 7 lần tốc độ âm thanh, và nó sử dụng điện thay vì thuốc súng, có thể bắn trúng tàu, tên lửa và máy bay. Về lý thuyết, Railgun sẽ an toàn hơn đáng kể cho người dùng. Tuy nhiên, có một số vấn đề khiến cho vũ khí này mất điểm dẫn đến việc Hải quân Mỹ phải dừng phát triển. Đó là tầm bắn ngắn và tính hữu dụng cho phòng thủ tên lửa. Cụ thể, Hải quân Mỹ đã bắt đầu đóng các tàu khu trục lớp DDG-X thế hệ mới. Nhưng loại súng điện từ mới này gần như không có cơ hội kịp hoàn thiện công nghệ để được trang bị trên lớp tàu chiến mới này. Ngoài ra, đối với mô hình chiến tranh hiện đại, tầm bắn từ 50 đến 100 dặm của loại súng điện từ này đã trở nên quá ngắn so với tên lửa tầm gần hiện nay. Trong khi Hải quân Mỹ vốn đã có sẵn nhiều loại vũ khí khác để chống lại những mối đe dọa tiềm tàng. Theo Euro-Asian Times, đây không phải là lần đầu tiên Mỹ khai tử một dự án đầy tham vọng sau khi chi khoản ngân sách lớn cho nghiên cứu phát triển. Lầu Năm Góc đã nhiều lần hứng chỉ trích từ dư luận sau khi đầu tư hàng tỷ đô la vào các dự án quân sự nhưng phải ngừng chúng ngay sau đó. Một máy bay chở hàng Boeing 737-200 đã đâm xuống biển ở ngoài khơi Honolulu, thành phố thủ phủ của quần đảo Hawaii do trục trặc động cơ vào hôm 3 tháng 7 theo giờ Mỹ. 2 phi công đã được cứu sống. Theo Reuters, chiếc máy bay mang số hiệu Fly 810 của hãng hàng không Transair gặp nạn khi trên đường từ đảo Honolulu đến đảo Maui hôm 2 tháng 7. Viên phi công lái chiếc Boeing 737 đã cố đưa nó quay trở về sân bay Honolulu, nhưng rốt cuộc phải hạ cánh xuống nước. Cơ quan quản lý hàng không liên bang Mỹ FAA cũng xác nhận máy bay đã đáp khẩn cấp xuống biển Thái Bình Dương. Tuần duyên của Mỹ sau đó đã cứu sống cả 2 phi công, một người được tìm thấy khi đang cố bám vào chiếc đuôi Boeing xấu số, còn phi công thứ hai được tìm thấy đang bám trên các kiện hàng trôi nổi. Đáng chú ý là trước khi máy bay lao xuống biển, phi công đã báo cáo cho trạm kiểm soát không lưu về dấu hiệu bất ổn của máy bay. Một viên phi công đã nói qua radio rằng, chúng tôi đã mất động cơ số 1, động cơ số 2 đang rất nóng, chắc là chúng tôi sẽ mất nó sớm.
Theo Bộ Giao thông Mỹ, máy bay xuất hiện vấn đề chỉ vài phút sau khi cất cánh. Sự vụ việc đang được điều tra làm rõ. Theo FAA, chiếc 737 trong sự cố hôm 2 tháng 7 được Boeing chế tạo vào năm 1975 và không phải là Boeing 737 MAX. Mẫu máy bay vừa được cho phép cất cánh sau 20 tháng ngừng hoạt động do xảy ra 2 vụ tai nạn đặc biệt nghiêm trọng, khiến cho hàng trăm người thiệt mạng. Liên quan đến các nỗ lực quốc tế nhằm hạ nhiệt căng thẳng ở Myanmar, Bộ Tài chính Mỹ hôm 2 tháng 7 cho biết họ đã áp đặt các biện pháp trừng phạt đối với 7 thành viên chủ chốt của quân đội nước Đông Nam Á, với cáo buộc sử dụng vũ lực đối với những người biểu tình. Trong số những người bị trừng phạt có các thành viên của Hội đồng Hành chính Quốc gia, gọi tắt là SAC, Bộ trưởng Bộ Thông tin và các quan chức khác. Bên cạnh đó, Bộ Tài chính Mỹ cũng trừng phạt 15 cá nhân là vợ, chồng hoặc con cái của các quan chức quân sự cấp cao ở Myanmar. Những người này được cho là đã sở hữu mạng lưới đóng góp vào lợi nhuận bất chính của các quan chức chính quyền quân sự. Theo Bộ Tài chính Mỹ, toàn bộ tài sản tại Mỹ cùng lợi ích của 22 người trong danh sách chịu lệnh trừng phạt trên sẽ bị phong tỏa. Bất cứ tài sản nào thuộc sở hữu trực tiếp hoặc gián tiếp, từ mức 50% trở lên của những người trong danh sách cũng thuộc diện phong tỏa. Trước đó, hồi tháng 5, Mỹ đã công bố các lệnh trừng phạt cấm vận đối với chính quyền quân sự Myanmar nhằm vào Hội đồng Hành chính nhà nước Myanmar và 13 quan chức. Myanmar đang trải qua tình trạng căng thẳng kể từ cuộc đảo chính hôm 1 tháng 2, với hơn 880 dân thường thiệt mạng trong các cuộc biểu tình chống chính biến và gần 6.500 người bị bắt, theo Hiệp hội Hỗ trợ Tù nhân Chính trị. Hôm 2 tháng 7, nhiều hãng thông tấn lớn đồng loạt đưa tin các binh sĩ Mỹ đang rời khỏi căn cứ không quân ở Bagram, một trong những căn cứ quân sự lớn nhất tại Afghanistan sau gần 20 năm hiện diện tại đây. Giữa lúc đó, nhiều lời cảnh báo một cuộc nội chiến đang chực chờ bùng nổ ở quốc gia Trung Đông này. Ngoài ra, giới chức Mỹ cũng đang lên kế hoạch sơ tán khẩn cấp đại sứ quán của nước này ở Afghanistan, với lo ngại tình hình an ninh đang xấu đi có thể ảnh hưởng tới sự an toàn của các nhân viên quân sự và ngoại giao của Mỹ. Trong một tuyên bố, ông John Kirby, người phát ngôn Lầu Năm Góc cho biết, việc chuyển giao căn cứ không quân ở Bagram cho lực lượng quốc phòng và an ninh của Afghanistan là một trong những dấu mốc quan trọng trong quá trình rút lui của chúng tôi, phản ánh sự hiện diện ngày càng ít hơn của lực lượng Mỹ ở Afghanistan. Theo tờ Washington Post, trong chiến dịch quân sự ở Afghanistan, có khoảng 2.400 lính Mỹ thiệt mạng và hơn 20.000 binh lính bị thương. Khoảng 1.000 quân dân khác thuộc lực lượng Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO cũng tử trận, nâng tổng số trường hợp thương vong của cuộc chiến ở Afghanistan lên con số hàng chục nghìn người. Sau khi Tổng thống Mỹ Joe Biden tuyên bố hồi tháng 4 sẽ chấm dứt cuộc chiến kéo dài 20 năm của Mỹ ở Afghanistan, quân nổi dậy Taliban đã giành quyền kiểm soát ở nhiều nơi trên khắp nước Trung Đông. Giới chức Mỹ dự báo chính phủ Afghanistan có thể rơi vào tay Taliban trong vòng 3 năm kể từ khi lực lượng nước ngoài rút khỏi đây. Xin chuyển sang một số thông tin về dịch bệnh. Hãng tin TASS của Nga vừa dẫn lời ông Rinat Matyutov, Tổng giám đốc Trung tâm Y tế Vector của Nga cho biết không có sự khác biệt nghiêm trọng nào giữa các biến thể Delta và Delta Plus của chủng coronavirus được phát hiện lần đầu ở Ấn Độ. Ông nói thêm, trên thực tế nó chỉ là một sự thay thế axit amin. Theo ông Matyutov, có 4 biến thể coronavirus hiện nay đang gây ra mối lo ngại nghiêm trọng. Đó là Alpha phát hiện ở Anh, Beta phát hiện ở Nam Phi, Gamma phát hiện ở Brazil và Delta. Ngoài ra, ông Matyutov còn nhấn mạnh rằng vaccine COVID-19 thứ hai do Nga sản xuất là Abivax Corona có hiệu quả chống lại tất cả các chủng này. Ngày 2 tháng 7, Indonesia thông báo 2 kỷ lục buồn khi số ca mắc COVID-19 và số người chết vì dịch trong 24 giờ ở quốc gia Đông Nam Á đều cao chưa từng có tiền lệ, lần lượt là 25.830 người và 539. Đây là ngày thứ hai liên tiếp Indonesia ghi nhận số ca mắc mới và số ca tử vong cao kỷ lục. Trước tình hình này, chính phủ Indonesia vừa ra quyết định sẽ triển khai thêm 53.000 nhân viên để đảm bảo lệnh hạn chế các hoạt động cộng đồng, gọi tắt là PPKM, khẩn cấp được áp dụng hiệu quả ở Java và Bali từ ngày 3 đến ngày 20 tháng 7. Reuters dẫn lời cảnh sát cấp cao hôm 2 tháng 7 cho biết, theo Tổng thanh tra Imam Sujanto, lực lượng gồm 21.000 cảnh sát và 32.000 binh sĩ. Hiện Indonesia đang trải qua chuỗi ngày u ám với số ca tử vong vì COVID-19 tăng vọt, trong khi các bệnh viện quá tải buộc bác sĩ phải điều trị cho bệnh nhân ngay trên đường, giữa lúc biến thể Delta đang càn quét vùng dịch lớn nhất Đông Nam Á. Reuters đưa tin, núi lửa Thor phun trào khiến cho Philippines phải sơ tán hàng nghìn dân hôm 1 tháng 7 sau khi nâng cấp cảnh báo nguy hiểm. Viện Núi lửa và Địa chấn Philippines còn cho biết, núi lửa Thor đã phun cột magma đen cao 1.000 mét, đồng thời ghi nhận mức phát thải sulfur dioxide cao, trung bình 13.287 tấn một ngày. Được biết, núi lửa Thor là một trong những ngọn núi lửa nhỏ nhất thế giới còn hoạt động. Mặc dù chỉ có độ cao 311 mét, nhưng núi lửa này có nguy cơ cao gây chết người. Tháng 1 năm 2020, núi lửa này thức giấc sau khi tạm ngừng hoạt động từ năm 1977.
Các đợt phun trào của núi lửa Thor từ trước đến nay đã cướp đi sinh mạng của gần 6.000 người. Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin thời sự quốc tế hôm nay. Xin chào và hẹn gặp lại trong những chương trình tiếp theo phát sóng trên kênh FPNC.